Với những người dùng có tài chính eo hẹp nhưng vẫn muốn sở hữu xe hơi, các dòng ô tô hạng A đã qua sử dụng có thể xem là một giải pháp kinh tế. Trong đó, VinFast Fadil vẫn được săn đón nhờ đánh giá cao của cộng đồng người dùng. Đó cũng chính là lý do giúp mẫu hatchback hạng A đến từ thương hiệu Việt vẫn giữ giá, dù đã bị khai tử cùng Lux A và Lux SA vào tháng 7 năm 2022. Chiếc xe này là một ví dụ, thuộc bản base tiêu chuẩn, đời 2020, được người dùng giao bán lại với mức giá 308 triệu. Chiếc Fadil 2020 này được giới thiệu là đã chạy khoảng 70.000 km trên thị trường xe cũ, những chiếc cùng đời với lăn bánh tương tự có giá bán khoảng 280 triệu. Nguyên nhân người dùng này vẫn giao bán xe với mức giá gần 310 triệu là do đã lắp thêm khá nhiều phụ tùng, như màn hình Android với giá khoảng 10 triệu, camera cập lề hai bên, camera lùi, đèn trước bi billet bi gầm, cảm biến áp suất lốp Steelmate, cốp nóc 600 lít và thanh ngang. Ngoài ra, Xe đã được kích hoạt các tính năng ẩn như ga tự động, giới hạn tốc độ, đề nổ từ xa, đèn tự động. Ở năm 2020, Vinfast Fadil Base có giá bán lẻ đề xuất là 425 triệu. Như vậy, sau khoảng 3 năm sử dụng với lăn bánh hơn 70.000 km, xe mất giá khoảng 180 triệu tính cả chi phí lăn bánh tại Hà Nội. Điều đáng nói là Fadil từng có đợt giảm giá sâu vào tháng 11 năm 2020, nên giá bán thực tế chỉ còn 360 triệu. Như vậy. VinFast Fadil vẫn có giá bán lại ngang với một số mẫu hạng A cùng đời đến từ Hàn Quốc, ví dụ như Kia Morning 2020 giá 280 đến 330 triệu tùy số km sử dụng. VinFast Fadil có thể xem là mẫu xe để lại nhiều tiếc nuối cho người dùng Việt. Trước khi bị khai tử, model này thường xuyên có sức tiêu thụ dẫn đầu toàn thị trường. Đơn cử như năm 2021, Fadil là sản phẩm bán chạy nhất toàn thị trường với doanh số đạt 24.128 xe, chuyển sang giải sản phẩm thuần điện. Mẫu xe có thể thay thế cho pha điều là VF5 Plus. Theo thông báo trên website của VinFast, từ ngày 1 tháng 1, giá bán lẻ đề xuất của VF5 Plus được điều chỉnh tăng 10 triệu. Giá mới là 468 triệu không kèm pin và 548 triệu nếu khách Việt chọn mua đứt pin.